chúng ta cũng không còn nhiều thời gian để làm những cái công việc riêng tư cho mình, trừ những trường hợp đặc biệt. Còn tất cả các đồng chí, tôi mong chúng ta hãy quyết tâm. Hôm đó tôi có nói, ngày ta làm việc, đêm ta suy nghĩ xem còn những gì để ngày mai ta sẽ làm tốt hơn ngày hôm trước. Và cứ như thế, đến ngày kỷ niệm, mọi người dân trong đất nước Việt Nam và những người bạn bè trên 5 châu quốc tế đến dự cái triển lãm công nghiệp quốc phòng này, người ta thấy rằng không chỉ trong chiến đấu mà trong thời bình, lực lượng quân đội nhân dân Việt Nam mãi mãi xứng danh bộ đội Cụ Hồ.